chào, mình là Thạch Trang và đây là video apartment hunting ở Đức của mình. Hoffman nữa. Casey, I don't wanna buy you drugs. Like you so much better when you're not fucked up. Boy, you're just a little too much like that. Whoa. Và mình đang đi xem cái nhà cuối cùng. Người ta đồng ý mình rồi, người ta cho mình ngồi đây rồi. Trước khi mà chúng mình bắt đầu vào trong cái chuyến hành trình săn nhà ấy thì mình phải cho mọi người một chút background, một chút gọi là tình hình hiện tại của mình đã. Hiện tại là mình đang sống ở trong một cái tòa tên là The Fist. Cái này thì nó là kiểu chung cư nhưng mà dành cho sinh viên. Và giá thuê nhà ở đây thì cũng khá là cao. Ở mỗi thành phố thì giá nhà nó sẽ khác nhau. Thế nhưng mà bình thường một cái tòa nhà cho sinh viên ấy thì một phòng thuê sẽ là hết tầm 350 đến 400 oi. Thế nhưng mà cái nhà mà mình đang ở này với cái diện tích sử dụng gần như là tương tự ấy thì cái nhà của mình rơi vào khoảng là 700 oi cho một tháng. Thế nhưng mà mình thấy là cái phòng này nó khá là bé và bây giờ mình lại có thêm một con mèo nữa, thế nên là mình thấy là chúng nó không có chỗ để kiểu chạy nhảy tung tăng với cả là những cái apartment mà người ta đã trang bị sẵn bếp rồi giường ngủ rồi mọi thứ cho mình rồi ấy, thì mình sẽ không thay đổi được gì cả. Tức là mình chỉ có vào ở xong rồi mình chuyển ra mọi thứ phải y chang như cũ, thậm chí không được đóng bất cứ một cái đinh nào lên tường cả. Và mình thì lại là một đứa kiểu rất là đam mê kiểu trang trí nhà cửa, sắp xếp đồ đạc, kiểu được sáng tạo và được tạo ra không gian sống của riêng mình ấy. Thế nên là cái không gian sống này nó khá là hạn chế mình cảm thấy như thế. Thế nên là mình muốn chuyển sang một cái nhà trống và không có đồ đạc gì hết, không có nội thất gì hết. Thì đấy luôn luôn là một cái ước muốn của mình. Mình hay đi dạo trong cái khu quanh nhà mình ấy thì mình thấy có một tòa nhà ngay bên kia thôi. Mình chỉ cần đi tầm 2 phút là sang đến nơi. Thì cái bên đấy là một cái tổ hợp chung cư khác và nó rất là mới, kiểu có cả sân cỏ này, rồi là có cả công viên, rồi là chỗ chơi cho trẻ con, rồi là chỗ chơi cho chó mèo. Nói chung là chỗ đấy, cái khu đấy nó rất là kiểu xịn. Thế là mình muốn chuyển sang bên đấy. Và hơn nữa là hôm mà mình sang bên đấy mình kiểu đi dạo ấy thì mình thấy là ở trên ban công của một cái nhà ở tầng 2, tầng 3 gì đấy có một con mèo đang ngồi ở trên đấy. Xong rồi người ta trồng cây rất là đẹp, thế nên mình tưởng tượng ra cuộc sống của mình ở đấy, mình thấy rất là ưng. Hôm đấy là mình đi xem nhà, phòng đấy là kiểu nó có bếp, không phải có cửa ngăn cách nhưng mà gần như là có bếp riêng. Xong rồi có phòng sinh hoạt rất là rộng và cửa sổ và nắng vào các thứ rất là đẹp, mặc dù nhà đấy hướng Nam. Mình quyết định là mình muốn chuyển về đấy luôn. Thế nhưng mà sau khi mà mình viết điền đơn thì có rất nhiều vấn đề phát sinh. Mình cũng muốn là chia sẻ những cái câu chuyện tìm nhà của mình cho mọi người để mọi người có được cái nhìn chi tiết hơn về việc tìm nhà ở Đức. Thì cái vấn đề của mình ở đây ấy, đấy là mình chưa đi làm và mình chưa có bảng lương kiểu như là làm một công việc ổn định ở Đức ấy. Hiện tại thì mình đang làm freelancer và mình làm YouTuber và mình làm influencer trong rất nhiều cái nền tảng khác nhau. Và cái thu nhập của mình thì nó cũng khá là ok. Mình có khả năng chi trả được cho cái nhà đấy một cách dễ dàng. Thế nhưng mà người Đức ấy thì họ rất là chắc chắn và họ muốn là cái gì nó cũng phải giấy trắng mực đen rõ ràng. Họ bảo là khi mà mình muốn chuyển vào nhà mình sẽ phải nộp thứ nhất là bảng lương, thu nhập đấy nó phải gấp rưỡi cái tiền nhà để chứng minh là mình có khả năng chi trả. Ngoài ra phải nộp caution là một cái khoản tiền cọc là 3 tháng tiền nhà, cọc ngay lập tức 3 tháng tiền nhà. Khi nào mình chuyển ra người ta sẽ đưa lại cho mình. Đó thì mình mới có đủ điều kiện để được thuê cái nhà đấy. Thì cái vấn đề của mình đấy là mình làm freelancer. Mà freelancer thì mọi người biết rồi là không có một cái mức lương cụ thể vào hàng tháng, mà mình sẽ là ký từng cái hợp đồng một, hợp đồng. Và mình lại là làm freelancer ở Việt Nam. Tức là hầu hết người xem của mình là người Việt và cái hợp đồng của mình cũng đến từ thị trường Việt Nam. Thế nên là hợp đồng thanh toán cũng bằng tiền Việt và đi vào trong tài khoản Việt Nam. Nói chung là nó hơi bất lợi cho mình trong cái việc mà đi tìm những cái nhà giá cao ở Đức. Thế nên là người ta đã từ chối mình và người ta không đưa ra một lý do nào cả. Và người ta nói là hy vọng là mình sẽ tôn trọng cái quyết định của người chủ nhà. Thế nên là mình mới bắt đầu ngồi xuống đây và quay cái video này. Chúng mình sẽ cùng nhau bắt đầu một cái hành trình tìm nhà. Bởi vì là cuối tháng 9 này là mình sẽ phải chuyển ra đây, chuyển ra khỏi cái nhà này. Và mình có 2 option. Nếu như từ bây giờ, hôm nay là ngày 1 tháng 9 thì mình có 30 ngày để đi tìm nhà. Và trong cái khoảng thời gian đấy thì nếu như mà mình tìm được nhà thì tốt, ký được hợp đồng thì thôi ok, 30 mình chuyển ra. Còn nếu mình không tìm được nhà thì trong khoảng thời gian đấy mình vẫn có thể tiếp tục ký gia hạn cái hợp đồng của cái phòng này.
Đấy, nhưng mà trong cái khoảng thời gian mà mình chưa ký ấy, thì sẽ bất cứ ai cũng có thể ký cái hợp đồng để kiểu 30 mình chuyển ra thì người ta chuyển vào ngay mùng 1 tháng 10 ấy. Thế nên kế hoạch của mình là mình sẽ đi xem nhà gấp rút trong cái khoảng đầu tháng này. Và mình cũng sẽ đi xem một vài cái phòng ở trong cái tòa nhà này nữa, để nếu như mà người ta có bắt mình phải chuyển ra khỏi đây ấy, thì mình cũng có thể chuyển sang một cái phòng khác trong cái tòa nhà này. Thì đấy là cái trường hợp xấu nhất của mình, nó sẽ là như thế. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng bắt đầu đi săn nhà. Ok, thì bước 1 là bước tìm nhà. Để bắt đầu tìm nhà thì mình phải xác định được là mình muốn tìm một cái nhà như nào, đúng không? Cái tiêu chí tìm nhà của mình là thứ nhất là cái nhà đấy nó phải rộng tầm 30m² đến 50m². Nói chung là rộng hơn cái nhà này càng nhiều càng tốt. Thứ hai là nhà phải là hướng Tây. Hướng Tây hay là hướng Tây Nam thì đều được, nhưng mà phải là có hướng Tây, bởi vì là mình muốn có nắng vào nhà buổi chiều để phục vụ cho việc quay phim của mình. Và đấy là một việc rất quan trọng với mình, nên là nhà bắt buộc phải có hướng Tây. Tiếp theo nữa thì vẫn là vấn đề ánh sáng thôi, có thật nhiều cửa sổ nhất có thể, và cửa sổ phải chạm sàn thì càng tốt, để cho ánh nắng kiểu vào trong nhà, ở trong nhà mà như ở ngoài trời ấy, và view đẹp. Đó, thì đấy là cái tiêu chí của mình. Thì sau khi mình đã chốt được tiêu chí rồi, giá nữa, giá cả cũng rất là quan trọng. Mình có thể trả được cho những cái căn hộ mà nó tầm giá dưới 1.000 thôi, để mình có một không gian thoải mái hơn, rộng rãi hơn, nhiều ánh nắng hơn, nhiều ánh sáng hơn, để mình quay video, mình kiểu làm video sáng tạo các thứ ấy, thì là mình đã cảm thấy ưng rồi, không cần phải quá xịn xò, quá đắt đỏ làm gì cả. Đó, thì chúng mình sẽ cùng bắt đầu tìm nhà. Thì mọi người hỏi mình rất nhiều là tìm nhà ở Đức thì tìm như thế nào. Thì có rất là nhiều những cái trang tìm nhà. Phổ biến nhất, nổi tiếng nhất là VGGZook. Trên VGGZook thì mình thấy là nó là cái trang phổ biến nhất và nó cũng mix nhất. Nghĩa là ở trên đấy thì có thể có nhà rất xịn, rồi có thể có nhà rất cũ, rất chán cũng có. Cái thời gian trả lời và cái tỷ lệ người ta trả lời mình nó rất là thấp. Và có một cái rất là hay, đấy là mọi người nghĩ là trên eBay ấy chỉ để mua đồ thôi, nhưng trên eBay tìm cũng ra được rất nhiều nhà. Thì mình nhắn một phát người ta trả lời luôn. Và còn một cái nữa là Immobilien là thường nó sẽ cho mình xem nhà của các cái hãng nhà, các cái tòa chung cư. Thế thì nếu mọi người muốn tìm nhà dân, tìm nhà tư nhân thì mọi người tìm ở trên eBay. Tìm VG các thứ thì tìm ở trên VGGZook. Còn tìm những cái nhà mà nó xịn sò, chung cư đẹp đẽ, có hãng nhà các thứ kiểu thì tìm ở trên Immobilien. Đương nhiên là các cái trang đấy nó đều có cái này có cái kia, nó cũng mix một chút, nhưng mà cái đặc điểm chính của nó là như thế. Chúng mình sẽ hẹn gặp nhau vào ngày mai và mình sẽ dẫn mọi người đi xem những cái nhà đầu tiên. Ok. Hello mọi người, mình đang trên đường đi xem căn nhà tiếp theo. Cái nhà này thì ở khá là xa trung tâm, nhưng mà nó rất là rộng và nó vừa mới xây luôn, còn chưa chát trần, chát tường các thứ, mới tinh. Và kiểu nếu mình muốn chuyển vào ấy thì mình có thể nói với người ta là mình muốn xây bếp như thế nào. Bây giờ người ta đang để cái bếp khá là thô sơ thì mình thấy là cũng được. Thế nhưng mà cái vấn đề duy nhất của mình đối với cái chỗ đấy là nó khá xa trung tâm. Let's go. Ngôi nhà mà hiện tại bọn mình đang đi xem nằm ở Eberstadt. Eberstadt là một cái thị trấn nhỏ nằm ở cạnh Darmstadt, cách tầm khoảng 20 phút đi bằng Straßenbahn. Mặc dù là chỉ cách nhau 20 phút thôi, thế nhưng mà cảnh quan và cái vibe ở Eberstadt nó khác hẳn với Darmstadt luôn. Khi mà ở Darmstadt thì mọi người sẽ nhìn thấy rất là nhiều những cái nhà vuông xây kiểu mới ấy. Còn ở Eberstadt thì toàn là những cái nhà mái ngói cổ, và nhà chỉ cao nhất là tầm 3 tầng thôi. Tức là tất cả nhà ở đây đều sàn sàn nhau và mang lại một cái vibe, một cái thị trấn nhỏ rất là đáng yêu. First impression của mình thì là mình khá thích chỗ này. Cái đây có một cái vibe khiến cho mình cảm thấy rất là dễ chịu, rất là yên bình. Đằng sau à?
Căn hộ này rộng khoảng 40 m² và mới xây hoàn toàn, thế nên mình sẽ là người đầu tiên được ở đây. Chưa hề có nội thất và nó là một cái căn góc nằm ở tầng cao nhất. Nó có 2 ban công chính thì hướng đông và ban công phụ ở hướng tây. Có cửa sổ lớn ở phía đông và 2 cửa sổ nhỏ ở phía tây và phía nam. Nói chung đây là một căn hộ ngập tràn ánh sáng và có cửa sổ ở khắp mọi phía. Mình sẽ có thể có ánh nắng từ sáng sớm đến tận tối muộn. Thế nên là mình cực kỳ ưng căn này, mình ưng căn này ngoài sức mong đợi luôn. Wow, mọi người, cái nhà này nó đẹp hơn rất là nhiều lần ảnh chụp ở trên mạng. Tại vì chủ sở hữu của cái nhà này ấy là hai ông bà khá là già ấy, nên mình nghĩ là người ta không biết cách chụp thế nào cho cái nhà nó đẹp. Nhưng mà cái nhà nó thật sự rất đẹp luôn ý. Kiểu ở trên mạng nó chỉ là một cái nhà mà kiểu thô mà mới xây xong trông không có một cái gì cả. Nhưng mà lúc mà mình vào ấy, nó kiểu có cửa sổ rất là to ở cả 3 phía của nhà, phía đông, phía tây và phía nam. Ở 3 cái hướng mà kiểu đẹp nhất. Phía đông nhá, mình có thể ngắm được mặt trời lên này. Xong ở phía tây mình có thể ngắm được mặt trời lặn. Và phía nam thì mình có nắng vào trong nhà suốt cả ngày. Đây là một cái nhà lý tưởng cho việc quay vlog của mình, như kiểu sáng, trưa, chiều, tối đều có nắng. Mình rất là thích cái nhà này. Chỉ có một điều là nó ở khá là xa trung tâm. Thế thôi, còn đâu thì... và nó hơi nhỏ nữa. Nhưng mà nhà này thật sự đẹp. Mình like, không tốn thời gian đi xem. Chiều hôm đấy thì mình đi dạo quanh khu dân cư ở đấy và mình thấy có rất nhiều những quán cà phê đáng yêu này, có những cái góc đường, có những cái góc phố và những cái ngõ ngõ rất là đẹp. Xong rồi là có một dòng suối nữa, xong mọi thứ nó rất là trong lành, yên bình. Nên là mình rất là thích chỗ này. Và đến lúc chiều mình về nhà mình cứ nghĩ mãi đến cái nhà này, và mình thậm chí còn chưa xem những nhà khác, nhưng mà mình nghĩ là mình muốn chốt chỗ này ấy. Mặc dù là mình đã rất ưng cái căn hôm nay mình đi xem rồi, nhưng mà mình vẫn phải tính đến phương án dự phòng. Thế nên là chiều hôm đấy mình đã về và nhờ Housemaster đưa đi xem những cái căn còn trống trong cái tòa nhà của mình ấy. Thì có một cái căn mình rất là ưng, trông nó rộng hơn nhà mình, thế nhưng mà kiểu nó lại hướng ra cái tòa nhà đằng trước, kiểu view không có luôn ý. Và đã có người đặt cái căn này mất rồi, thế nên là thôi cũng không tính làm gì, ông ấy cho mình xem, tôi không hiểu tại sao. Thế xong rồi mình đi sang một cái căn khác, view rất là đẹp, thế nhưng mà nó chả khác gì phòng mình cả. Kiểu nó diện tích y hệt, bố trí y hệt, không khác một cái gì luôn ấy. Thế nên là mình thấy rất là buồn và rất là kiểu hụt hẫng ấy. Xong rồi mình về mình nhắn tin ngay lập tức cho cái ông chủ nhà mà sáng nay mình đi xem. Mình bảo là mình rất tha thiết được thuê cái nhà đấy. Và lúc đấy thì kiểu mình rất là hoang mang lo sợ luôn ấy. Bởi vì ngay trước đấy mình đã bị từ chối, một cái nhà từ chối mình rồi. Và mình nhận thức được là cái việc thuê nhà nó không đơn giản như vậy. Không phải là mình muốn là người ta mà là mình muốn. Và người ta cũng phải muốn nữa thì mình mới có nhà ấy. Thế nên là mình vẫn tiếp tục chờ đợi trong lo lắng và hy vọng, có một chút hy vọng là ngày mai khi mà mình đi xem nhiều nhà hơn thì sẽ có nhiều nhà đẹp hơn và mình sẽ có nhiều sự lựa chọn hơn. Mọi người tiếp tục hành trình tìm nhà. Bây giờ mình lại đang trên đường đi xem một cái nhà khác. Cái nhà này thì ở trên mạng người ta không để ảnh, thế nhưng mà nó để giá là tầm bao nhiêu chị nhỉ? 900 1.000 và 2 phòng. Và người ta còn bảo là kiểu welcome student. Thế nên là mình thấy cũng ok. Mình có hẹn lúc 10:30. Mình sẽ đi qua xem nhà như thế này nhé. We both know this is temporary. Maybe we'll last till January. I lost control when you call me baby. Go down that road, you know you're coming with me. But I'll chase rainy days. Oh, I love the way it tastes. On the mattress where I feel safe. The look of bliss on your face. Hello mọi người, mình vừa mới đi ra khỏi cái nhà đấy xong thì mình thấy chủ nhà rất là đáng yêu. Nhưng mà cái nhà, nói về cái nhà thì nó không đúng với những gì mình mong muốn lắm. Tại vì thứ nhất là nó ở tầng 1. Mà ở tầng 1 thì kiểu cái view nó không có ấy. Nó chỉ có ví dụ kiểu mọi người, cái cửa sổ mọi người nhìn thấy nhá, nhà đấy có nguyên một cái mặt trước là cửa kính luôn, là cửa sổ luôn. Thế nhưng mà mọi người sẽ không thể đi ra đấy được thường xuyên. Bởi vì là cho dù mình có đi ra đấy ấy, thì cũng chỉ nhìn thấy người qua đường đi lại trước mặt mình thôi ấy. Người ta có thể nhìn được vào nhà mình. Thế nên là phần lớn thời gian là mình sẽ phải kéo rèm. Và thứ hai nữa là không có ban công. Và thứ ba nữa là cái phòng ngủ ở đấy nó rất là tối, nó không có cửa sổ. Và đấy, nói chung là tối om. Chỉ có cái phòng khách là có ánh nắng vào một chút thôi. Và nhà đấy là nhà hướng nam, mình nghĩ là nhà hướng nam. Thế nên là không có bình minh, cũng không có hoàng hôn. Và ban ngày thì nắng chiếu vào cũng rất ít, bởi vì là nó tầng 1.
Thế nên là cái nhà này sẽ bị gạch khỏi danh sách. Tại mình không có ảnh mình xem trước khi mình đến mà, thế nên là mình cũng không biết là nó như thế nào. Nhưng mà đấy, gạch khỏi danh sách. Mặc dù là chủ nhà rất đáng yêu. Ok, đi về thôi. Chiều nay chúng mình sẽ đi xem một cái nhà nữa. Cái nhà này là cái nhà mà lúc đầu mình ngắm mà mình muốn ở nhất, nhưng mà phải đến tận nơi xem mình biết được. Tại vì mình sợ là nó hơi cũ. Hello mọi người, bây giờ là buổi chiều và mình các chị Diệp chuẩn bị đi xem một cái nhà nữa. Cái nhà mình nói mọi người lúc sáng nay ấy, thì cái nhà này mình đã thích nó từ lúc mà mình nhìn thấy nó trên eBay rồi. Mấy ngày hôm nay rồi mình hẹn thì bây giờ mới được đến xem. Thế nên là chúng mình sẽ đi lên xem là cái nhà nó có được như trên ảnh không, và nó có bị cũ không, và hướng của nó là hướng gì rồi các thứ. Và mình nghĩ là nếu như mọi thứ ổn ấy thì mình sẽ chấm cái nhà này. Aber gibt's auch ganz normal. Anybody Wenn man sagt, listening to the sound when the world Auch is von- dark and desolate? Do you take a stand to help of it? Take all I have and give it away. Hello mọi người, thì mình vừa mới từ cái nhà đấy ra. Cảm nhận đầu tiên của mình là mình cảm thấy bị catfish, mình cảm thấy bị hơi thất vọng một chút. Tại vì là cái nhà đấy nhìn ở ngoài đời nó không rộng và không đẹp như trên ảnh. Và thứ hai nữa là cái không khí ấy, kiểu cái không gian, cái vibe của cái nhà đấy mình không cảm thấy nó phù hợp với mình ấy. Tại vì mình nghĩ là lúc đầu bước vào đã là một cái nhà màu xanh lá cây, nhìn mình không thích cái màu xanh đấy. Xong rồi đi lên trên thì cái nhà nó trông nó cũng hơi cũ, và người ta để đồ đạc các thứ nhìn cũng hơi chật ấy. Và người ta bảo là mình sẽ có thể lấy một phần đồ đạc của người ta không mang đi được, thì mình phải xử lý cái đống đấy. Và mình thì mình không muốn bất cứ một cái đồ đạc nào của cái nhà đấy cả. Cái giá tiền nó không xứng đáng với cái nhà. Và hơn nữa là nhà đấy cũng dài ở phía trong ấy, thế nên là phần bếp là sẽ hoàn toàn không có nắng. Đấy, thế nên là mình sẽ chỉ có cái phòng khách đấy thôi. Còn một cái nữa đấy là cái ban công của nhà đấy thì nó thòi ra ngoài nhá. Thế nhưng mà ban công của nhà trên nó cũng thòi ra ngoài, thế nên là nó cũng che một phần nào ánh nắng của mình ấy. Đấy cũng là một cái điểm trừ nữa. Nói chung là mình hơi thất vọng với cái nhà này. Chắc là mình sẽ không đăng ký ở đây, tại vì nó không đạt được nhiều tiêu chí của mình và nó còn quá đắt nữa ấy. Tận 1.200, gần 1.200 thì mình thấy là không đáng để kiểu mình cố gắng ấy. Nhưng mà thôi, mình vẫn còn một cái termin nữa, termin cuối cùng rồi đấy. Của là chiều hôm nay lúc 6 giờ, cái penthouse, mình thấy người ta ghi là penthouse, mình rất mong chờ để xem là nó như thế nào. Và giá của cái penthouse đấy cũng chỉ là tầm 1.200 thôi, tức là bằng cái nhà này. Thế nên là so sánh hai cái với nhau ấy, mình nhìn ảnh trên mạng so sánh hai cái với nhau thì mình thấy là cái này là cái hơn hẳn rồi. Thế nên là thôi, bỏ cái này đi, chiều nay chúng mình sẽ đi xem cái penthouse xem là nó như thế nào. Căn penthouse này nằm cách trung tâm thành phố tầm 15 phút đi Straßenbahn và nó nằm biệt lập. Khu này thì toàn là các chung cư, các nhà cao tầng thôi, chứ không nằm gần bất cứ một cái siêu thị hay là trung tâm mua sắm nào hết. Die Küche zum Beispiel, den würden wir hier lassen, die müsste abgekauft werden mit dem Tisch dabei. Und die Regale zum Beispiel im Bad würden wir lassen. Würden wir halt für alles noch insgesamt 3.000 haben wollen. Hello mọi người, mình đã về đến nhà rồi đây. Penthouse đấy thì nó đúng là đẹp thật, nó đẹp, rất đẹp, kiểu như là cái view ban công của nó là panorama, kiểu nguyên một bầu trời trước mặt luôn. Xong rồi là nhà mọi thứ nội thất đẹp. Thế nhưng mình tính ra nhá, là nếu mà mình chuyển vào trong đấy ấy, thứ nhất là tiền nhà rất đắt. Tất cả mọi thứ cộng lại là 1.300 một tháng. Và mình phải lấy toàn bộ nội thất của người ta, mình trả tiền cho người ta, mình trả cho người ta 3.000. Và đấy, 3.000 nhá, cộng với 3.000 tiền caution, tiền cọc nữa là 6.000, cộng với cả một tháng đầu tiền nhà nữa là 1.300, tức là 7.300. Một cục tiền như thế khi mình chuyển vào cái nhà đấy thì mình thấy là nó hơi ghê quá. Như kiểu mọi người có thể hình dung là cái hồi năm đầu tiên mình đến Đức năm 2017 ấy, thì cái tiền gia hạn của mình một năm ở Đức là 8.000. Mà bây giờ một phát mình vào nhà đấy mình tiêu hết 8.000 luôn. Thì mình không, kiểu mình sẽ rất là khó khăn trong việc kiểu mua nội thất, xong rồi các thứ trang trí nhà cửa, kiểu mình kiểu cạn máu ấy. Thế nên là mình cảm thấy là không ổn lắm. Nói chung là cả ngày hôm nay đi thì lại không được cái nào ưng, không được cái nào ưng cả. Thế nên là
mình hơi bù. Không biết là tối nay mình sẽ ngồi tìm cố thêm xem là còn cái nhà nào available ở trên VGZook hay là ở trên eBay hay là ở trên Immobilian không. Xong rồi nếu như mà có thì mình sẽ đi xem tiếp vào ngày mai. Nhưng mình vẫn rất là hy vọng cái nhà mà ở Eberstadt ấy là người ta sẽ trả lời mình. Mình vẫn đang chờ đợi một tin tốt đến từ cái nhà đấy, nhưng mà mình cảm thấy no hope. Nhưng mà tôi không sao. Có gì mình sẽ cập nhật cho mọi người vào ngày mai nhé. Bye bye. Hello mọi người, hôm nay là sáng chủ nhật và mình đang đi xem cái nhà cuối cùng trong cái chuỗi nhà mình đi xem. Thực sự thì mình nghĩ là mình đã xem hết tất cả những cái nhà mà mình có thể xem được rồi. Thì đây là cái nhà cuối cùng. Từ đầu đến giờ thì mình cũng chưa chấm được cái nào kiểu có thể ở được cả ấy. Có một cái nhưng mà mình đã nhắn cho người ta rồi là mình rất muốn ở, mình có thể chuyển vào ngay lập tức, có thể chuyển tiền ngay lập tức. Nhưng mà người ta vẫn chưa trả lời mình, tại vì người ta cũng phải quyết định giữa rất là nhiều người ấy. Thế nên là mình cảm thấy hơi no hope và mình phải đi xem một cái nữa. Cái này thì là ở cũng ở trong trung tâm thành phố Darmstadt, không bị quá xa trung tâm và gần bến tàu và mọi thứ ok, và giá nhà cũng rẻ, tầm 700 oi mình có thể trả được. 700 oi này, với cả là nhưng mà có một cái là người ta bắt mình phải mua lại toàn bộ nội thất với giá là 3.000 oi, kiểu tủ quần áo rồi các thứ, mà cái đấy là cái mình không thích ấy, vì mình muốn là nhà trống. Đấy, thì nếu như mà mình lấy cái nhà này thì mình bắt buộc phải lấy hết nội thất 3.000 oi thì người ta mới cho. Thế nên là mình sẽ qua xem là cái nhà nó có đáng không, và cái nội thất mình có thích không, mọi người có chấp nhận được không. Thì nếu mà ok thì mình sẽ xếp cái nhà này vị trí thứ 2. Thế nên là bây giờ chúng mình sẽ qua xem là cái nhà này nó như nào và có hy vọng gì không. Ok, let's go. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let me do what I do best. Slow down, let me talk to you. Don't tell me about your worries, I ain't staying till the afternoon. I like you in proximity, but now they're so far from the truth. I loved you from a distance, now I can't even stay close to you. But who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. Hello, mình vừa từ nhà kia ra xong. Thì nhà đấy khá là đẹp. Mình đến đúng cái giờ mà nó nắng vào trong nhà ấy. Thì mình thấy là nhà khá là đẹp. Xong rồi nhiều cửa sổ, bếp cũng có cửa sổ, nhà vệ sinh cũng có cửa sổ, phòng ngủ, phòng sinh hoạt đấy cũng có cửa sổ. Nhưng mà có một vấn đề, lấy là hướng của cái nhà đấy là hướng đông nam. Sẽ có nắng vào lúc buổi sáng một chút, xong rồi là đến tầm xong rồi nắng cả ngày, đến tầm trưa là nắng gắt nhất. Không có một chút hướng Tây nào cả, không có cửa sổ nào ra hướng Tây cả, nên mình sẽ không ngắm được hoàng hôn. Đấy, và cái lịch trình quay video của mình ấy thì sẽ thường là buổi sáng mình sẽ dậy khá là muộn, xong rồi mình đi học, xong rồi mình làm này làm kia, xong rồi đến tầm 3-4 giờ chiều nắng bắt đầu vào nhà thì mình bắt đầu quay. Thế nhưng mà nếu như mình ở cái nhà này thì cái lịch trình của mình sẽ thay đổi hoàn toàn. Mà cái lịch trình của mình nó sẽ không hoàn toàn phụ thuộc vào mình ấy, mà nó còn phụ thuộc vào là ở trường mình chọn được tiết lúc mấy giờ các thứ nữa. Đấy, thế nên là mình sợ là mình không có thời gian quay vào cái lúc mà nó nắng đẹp nhất. Bởi vì nó rất là buồn cười là cái giờ nắng ở cái nhà này nó lại là giữa ngày. Đấy, nên là sáng sớm quá cũng không được, mà chiều muộn đến tối cũng không được, phải là giữa ngày cơ. Mà giữa ngày thì nó thường là những cái hoạt động khác nó cũng sẽ xảy ra, như kiểu là mình phải đi chỗ này, mình phải đi chỗ kia, mình phải đi học, mình phải đi làm, mình phải... chung là bất cứ một cái termin gì nó cũng sẽ... người ta cũng sẽ hẹn vào giữa ngày, chứ không bao giờ người ta hẹn vào sáng sớm quá hay là chiều tối muộn cả. Thế nên là cái việc quay video của mình sẽ rất dễ bị ảnh hưởng bởi những cái lịch trình khác ấy. Đấy, thế nên là mình đang rất là suy nghĩ, mặc dù mình rất thích cái nhà này trông cũng ok và giá của nó ok nữa, nhất là cái tầm giá của nó ok. Thế nên là mình muốn consider cái nhà này chắc là để nó ở vị trí thứ 2. Nhưng mà về mặt thời gian để quay rồi giờ nắng các thứ, cái đấy kiểu đối với những người khác cái đấy nó không là gì cả, nhưng mà đối với mình nó là một cái vấn đề rất là lớn ấy. Thế nên là thì mình sẽ suy nghĩ thêm và mình sẽ đợi đến ngày mai thứ 2 thì mình sẽ gọi cho cái chủ nhà, cái nhà mà mình thích nhất ở Eberstadt ấy. Mình sẽ hỏi người ta là quyết định của người ta là như thế nào, có một chút phần trăm cơ hội nào cho mình không. Và nếu như mà có thì mình sẽ chờ tiếp cái nhà đấy, vì mình rất thích cái nhà đấy. Còn nếu mà không thì mình sẽ lấy cái nhà này. Tại vì chủ nhà này anh ấy cũng rất là gọi là nhiệt tình giúp mình. Anh ấy bảo là nếu như mà mình chỉ cần quyết định thôi thì anh sẽ nói giúp. Bởi vì là việc thuê nhà bên này không chỉ có tiền là thuê được, không chỉ muốn thuê là thuê được, mà còn phải gọi là gì, người ta phải thích mình nữa ấy.
thì anh ấy sẽ nói giúp xem là mình là bạn anh ấy không thế này thế kia, nói chung là tài chính ổn định rồi các thứ các kiểu đó. 12 Sekunden später. Mình vừa mới tắt video một cái thì chị Chuối bảo chị Chuối đi ra nghe điện thoại, thì mình nghĩ là bố mẹ chị Chuối gọi, nhưng mà không phải, là cái ông chủ nhà mà cái nhà mình thích nhất gọi ấy. Oh my god, người ta đồng ý mình rồi, người ta cho mình ở đấy rồi. Trời ơi, vui quá. Mình kiểu không biết tại sao mình có cái cảm giác rất là no hope về cái nhà đấy ấy, bởi vì mình thấy là cái nhà được đăng lên từ rất là sớm mà đến tận từ cách đây 1 tháng, không, cách đây 10 ngày rồi. Bình thường người ta chỉ đăng 1-2 ngày thôi, có người lấy là người ta chốt luôn. Nhưng mà cái này, nhà này đăng 10 ngày, 15 ngày rồi mà mình vẫn được đi xem. Đấy, tức là ông bà chủ nhà rất khó tính ấy, nên mình nghĩ là ôi rồi mình là người nước ngoài này, xong mình công việc của mình thì kiểu ông bà không chắc là hiểu được, không, và các thứ các kiểu. Nhưng người ta đồng ý rồi. Oh my gosh, I'm gonna start a new life. Oh my gosh. In the past, now you know. There's no point in worrying. There's no point in worrying. You got to learn to let it go. Hello mọi người, như mọi người đã biết thì mình đã kiếm được nhà rồi. Và rất là may mắn là trong cái kiểu khuôn khổ của cái video này, trong 1 tuần quay cái video này, thì đến cái ngày cuối cùng quay video mình có thể nói được với mọi người cái tin mừng là mình đã được chủ nhà hẹn để đi ký hợp đồng rồi ấy. Thì ngày mai là thứ 3 mình sẽ đi ký hợp đồng đấy. Lần này mình sẽ chuyển được một căn nhà trống hoàn toàn, không có nội thất đồ đạc gì cả. Thế nên là nếu mọi người muốn xem cái hành trình chuyển nhà của mình, có thể là mọi người muốn xem cái hành trình pack đồ ở đây, trả nhà ở đây, hay là muốn xem bắt đầu từ đoạn chuyển vào nhà mới, thì mọi người hãy comment ở dưới cho mình tất cả những cái nội dung liên quan đến việc chuyển vào nhà mới. Thì mọi người cứ comment ở dưới nếu mọi người muốn mình làm cái gì, bất cứ cái gì. Còn bây giờ thì mình muốn chia sẻ một chút, gọi là tổng kết lại về của cái video này, về những cái kinh nghiệm khi mình đi tìm nhà. Thì còn một vài ý nữa mình đã ghi vào đây rồi, mình muốn nói nốt với mọi người. Đấy là khi mà đi xem nhà thì cái thái độ của mình với chủ nhà ấy, mình nghĩ là nên điềm tĩnh, bình thường thôi. Và mình kiểu tập trung mình quan sát cái nhà, mình xem là nó có đạt được những cái yêu cầu, những cái đặc điểm mà mình mong muốn ở một căn nhà không. Và nếu như mà mình có gì muốn hỏi thì mình sẽ hỏi chủ nhà, chứ không kiểu mình không cần phải quá là vui vẻ, quá là kiểu nói nhiều xong rồi là lấy lòng người ta hay gì đâu. Kiểu bình thường, điềm tĩnh và biết là mình muốn gì. Tiếp theo sẽ là những cái nhà mà người ta bán kèm nội thất đồ đạc ấy, thì thường nếu mà mọi người cam kết là mọi người muốn mua tất cả những cái đồ đạc đấy cho người ta thì người ta sẽ rất dễ cho mọi người lấy cái nhà đấy. Và khi mà nhắn tin mà bảo với người ta là mình muốn lấy cái nhà đấy ấy, mình muốn ký hợp đồng, thì mọi người nên thể hiện ra một cái sự gọi là tôi muốn chuyển vào ngày này và tôi đã sẵn sàng caution đầy đủ rồi, tất cả mọi thứ giấy tờ đầy đủ rồi. Nếu bên chủ nhà đồng ý thì chúng ta có thể ký hợp đồng bất cứ lúc nào, kiểu đấy. Kiểu mình thể hiện cho người ta một cái sự là mình đã rất là sẵn sàng chuyển vào rồi ấy. Đấy, để cho người ta yên tâm là không có cái gì lằng nhằng đối với mình cả. Đấy. Và cuối cùng thì mọi người cần một cái tờ giấy này, tên là Mitsuden Freiheit Bescheinigung. Cái này thì mọi người có thể xin từ cái chủ nhà mà mọi người đang thuê hiện tại ấy, để chứng nhận là bạn chưa bao giờ chậm tiền nhà trong suốt cái khoảng thời gian bạn ở cái nhà mà bạn hiện tại đang thuê. Cái này xin rất là nhanh, và kể cả chủ nhà mới của mọi người không yêu cầu cái tờ này ấy, thì mình thấy là vẫn nên đưa cho người ta cái này để kiểu thêm một cái sự yên tâm, để kiểu người ta cảm thấy là ôi thoải mái, hài lòng khi mà cho mình thuê nhà. Đó, thì đấy là tất cả những cái tips còn lại mà mình có thể nghĩ ra. Nếu như mọi người có bất cứ câu hỏi gì mọi người vẫn có thể để ở dưới, mình sẽ trả lời. Và cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã đồng hành cùng mình trong cái chuyến apartment hunting này thành công rực rỡ. Mình cảm thấy rất là vui, và chặng đường phía trước thì còn rất là dài. Thế nên là hãy comment ở dưới những cái ý tưởng làm video cho mình, và chúng mình sẽ cùng đồng hành với nhau trong những video tiếp theo. Ok, bye bye.